Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, Zoya đã có mặt ở đó từ rất sớm. Căn nhà nhỏ vẫn như mọi ngày. Khoảng sân còn vương nắng. Bên trong, Hakan vẫn cần được chăm sóc từng chút một. Nhưng hôm nay, ánh mắt của Sakina lại nặng trĩu hơn thường lệ. Bởi Zoya vừa được đưa đến trong tình trạng không khỏe. Nhiếp ảnh gia nhìn thấy cô bé liền hỏi Sakina. Zoya đến rồi à? Sakina đáp. Vâng, chú Hafiz đưa con bé đến. Mau lại xem sắc mặt của Zoya đi. Sao Karim lại không chăm sóc con bé? Trong giọng nói của Sakina có sự lo lắng không giấu nổi. Cô nhìn khuôn mặt vàng vọt của con gái mà trái tim như thắt lại. Zoya đã lớn hơn Rachel và Asam. Vậy mà con bé còn bệnh đến mức này thì hai đứa nhỏ kia sẽ ra sao? Những câu hỏi ấy cứ cuộn lên trong lòng Sakina. Không phải vì cô muốn trách móc cho hả giận, mà vì cô là mẹ. Và một người mẹ chỉ cần nhìn sắc mặt con mình thay đổi cũng đủ biết con đã chịu đựng điều gì. Nhiếp ảnh gia hỏi. Cô định đưa Zoya đi khám à? Sakina gật đầu. Vâng, Zoya không được khỏe. Tôi sẽ đưa Hakan cho Ali trước, rồi đưa Zoya đi khám. Trời ơi, tôi mệt quá. Tôi cũng không biết phải xử lý chuyện của mình thế nào nữa. Câu nói ấy nghe như một tiếng thở dài. Bởi trong cuộc đời Sakina lúc này, việc gì cũng chất chồng lên nhau. Căn nhà cũ sắp phải rời đi. Karim vẫn tiếp tục gây khó dễ. Hakan còn nhỏ, không thể rời mẹ. Zoya thì bệnh. Rachel và Asam vẫn chưa được ở bên cô trọn vẹn. Và giữa tất cả những nỗi lo ấy, Sakina vẫn phải tự mình sắp xếp từng việc một. Đưa Hakan sang nhà Ali. Đưa Zoya đến bác sĩ. Một lúc sau, Sakina nói với Zoya. Cô gọi con bằng giọng thật dịu. Zoya, dậy đi con yêu. Dậy đi rửa tay rửa mặt nào. Để mẹ nấu bữa sáng cho con. Zoya nằm đó, mệt mỏi và uể oải. Cô bé không còn vẻ lanh lợi như những lần trước. Sakina nhìn con gái rồi nói với nhiếp ảnh gia rằng sáng nay khi nhìn thấy Zoya, tình trạng của con bé rất tệ. Mặt mũi vàng vọt cả đi. Đó là điều khiến cô không thể chậm trễ thêm nữa. Dù có bận bao nhiêu, dù còn Hakan phải chăm, cô vẫn phải đưa Zoya đi khám. Lúc đầu, khi nghe mẹ nói sẽ đưa đi bác sĩ, Zoya không muốn đi. Cô bé nói mệt, không muốn đi đâu cả, chỉ muốn ở nhà. Nhưng Sakina hiểu, chỉ ở nhà thôi là không đủ. Cô nhẹ nhàng khuyên con. Dỗ dành từng chút một. Không la mắng. Không ép buộc bằng sự nóng này. Chỉ dùng tình thương của một người mẹ để làm con yên tâm. Sakina nói, mẹ đã nấu cơm cho con rồi. Đợi chúng ta đi khám về, mẹ sẽ chăm con thật tốt. Câu nói ấy khiến lòng người nghe cũng trùng xuống. Nhưng với con, cô luôn muốn dành những gì tốt nhất trong khả năng của mình. Một bàn tay nắm lấy con giữa lúc con mệt. Đó là tình mẹ của Sakina. Sau khi dỗ được Zoya, Sakina gọi điện cho Ali. Cô nói, Ali, tôi muốn đưa Hakan về nhà anh. Anh có thấy phiền không? Tôi nhất định phải đưa Zoya đi khám. Tôi sẽ đưa cho anh một ống thuốc. Giúp Hakan uống giúp tôi nhé. Sakina không muốn làm phiền Ali. Nhưng lúc này, cô không còn lựa chọn nào khác. Nếu bế cả Hakan theo đến bệnh viện, cô sẽ rất khó chăm Zoya. Hakan còn nhỏ. Còn Zoya thì đang sốt, cần được mẹ ở bên theo dõi. Vì vậy, gửi Hakan cho Ali là cách tốt nhất trong lúc này. Cúp máy xong, Sakina quay sang Zoya rồi nói. Đưa Hakan đến chỗ Ali, rồi chúng ta đi gặp bác sĩ nhé. Sau đó, Sakina chuẩn bị mọi thứ thật nhanh. Cô bế Hakan, dẫn Zoya đi cùng, rồi rời khỏi căn nhà nhỏ. Người tài xế quen thuộc, cũng là bố vợ của Ali, đã đợi sẵn. Chiếc xe đưa ba mẹ con đi về phía nhà Ali. Trên đường đi, Zoya ngồi cạnh mẹ, mệt mỏi nhưng đã chịu nghe lời. Vài phút sau, họ đến nhà Ali. Ali bước ra mở cửa. Sakina nói ngay, tôi muốn đưa Zoya đi khám. Hakan ở cùng anh nhé. Zoya bị sốt rồi. Người con bé nóng lắm. Nghe vậy,
Ali liền bế Hakan từ tay Sakina. Anh chỉ nói, đi đường bình an nhé. Một lời chúc ngắn ngủi. Sau đó, Sakina đưa Zoya lên bệnh viện. Khi đến nơi, cô dẫn con gái vào sảnh phòng khám để chờ. Không khí bệnh viện luôn có một cảm giác rất khác. Sakina ngồi kế bên Zoya. Có lẽ cô muốn con biết rằng mẹ vẫn ở đây. Một lúc sau, Zoya được đưa vào phòng truyền dịch. Sakina ở bên cạnh con. Nhìn từng giọt dịch chảy xuống, cô vừa lo, vừa xót. Không người mẹ nào có thể bình thản khi thấy con mình yếu đi. Cô không biết trong thời gian ở cùng Karim, Zoya đã ăn uống thế nào, có được ai hỏi han khi thấy mệt hay không. Càng nghĩ, lòng cô càng đau. Sau khi truyền dịch và khám xong, Sakina đưa Zoya rời khỏi bệnh viện. Con bé có lẽ vẫn còn mệt, nhưng sắc mặt đã bớt đáng lo hơn. Sakina nắm tay con gái đi ra ngoài. Bàn tay nhỏ của Zoya nằm gọn trong tay mẹ. Rời bệnh viện, Sakina nói sẽ đưa Zoya đi mua sắm một ít đồ. Có lẽ cô muốn làm con gái vui hơn. Muốn cho Zoya có một chút niềm vui nhỏ. Sakina đưa Zoya đến một cửa hàng nhỏ ven đường. Cô bảo con gái cứ lựa món mà con thích. Zoya nhìn quanh cửa hàng. Có lẽ sự mệt mỏi vẫn còn đó, nhưng khi được mẹ cho chọn đồ, trong mắt cô bé cũng có thêm chút ánh sáng. Đối với trẻ con, đôi khi một món đồ nhỏ cũng đủ làm lòng chúng dịu lại. Vì đó là món mẹ mua. Là bằng chứng rằng mẹ vẫn nhớ đến mình, vẫn muốn làm mình vui. Sau đó, Sakina đi đến một sạp trái cây. Cô mua một ít trái cây. Những loại quả giản dị thôi, nhưng trong đó là sự chăm sóc của người mẹ muốn con nhanh khỏe lại. Khi trẻ bị bệnh, một chút trái cây, một bữa ăn nóng đều có thể trở thành điều khiến con cảm thấy an toàn hơn. Rồi Sakina ghé sang một tiệm giày dép. Cô mua cho Zoya một đôi dép mới. Có lẽ đôi dép cũ của con đã không còn tốt. Hoặc có lẽ Sakina chỉ muốn tặng con một món đồ thật thiết thực để Zoya có thể đi lại thoải mái hơn. Dù là lý do gì, đôi dép mới ấy vẫn là một món quà chứa đầy tình thương. Sau khi mua sắm xong tất cả mọi thứ, Sakina đưa Zoya trở về nhà. Một người mẹ có thể kiệt sức vì cuộc đời. Nhưng khi con bệnh, cô vẫn đứng dậy. Bởi cô biết các con của cô đã chịu nhiều thiệt thòi. Chúng bị cuốn vào những mâu thuẫn của người lớn. Sakina không sợ vất vả. Điều khiến cô sợ nhất là không thể ở cạnh con khi con cần mình. Sakina đưa Zoya trở về nhà. Trong lòng vẫn còn nhiều nỗi lo. Nhưng trong từng bước chân ấy, tình mẹ vẫn hiện lên rõ ràng. Vừa trở về đến nhà, Sakina gần như không kịp nghỉ ngơi. Cô đặt những món đồ vừa mua xuống, rồi lập tức bước vào bếp chuẩn bị bữa trưa. Một ngày của Sakina luôn vội vã như thế. Vừa đưa Zoya đi khám bệnh về, trong lòng còn chưa hết lo lắng, cô đã phải nghĩ ngay đến bữa ăn cho con gái. Sakina nói với nhiếp ảnh gia, tôi phải nấu bữa trưa cho con gái. Đã 1 giờ chiều rồi. Tôi đã nhờ bà Hilda đưa Hakan đến. Sakina quay sang nhìn Zoya rồi dịu dàng hỏi, Zoya, con muốn ăn trái cây không? Mau dậy nào. Đi rửa tay đi. Rachel và Asam cũng bị bệnh à con gái? Zoya liền lắc đầu, trả lời mẹ rằng không có. Nghe con nói vậy, Sakina cũng nhẹ lòng hơn một chút. Zoya đã lớn hơn, vậy mà vẫn bệnh đến mức mặt mũi vàng vọt. Nếu hai đứa nhỏ hơn cũng bị bỏ bê, không được chăm sóc cẩn thận, Sakina thật sự không biết mình phải chịu đựng thế nào. Một lúc sau, bà Hilda bế Hakan đến nhà Sakina. Vừa bước vào, bà đã hỏi ngay, Zoya ổn chứ? Cô vừa đưa Zoya đi khám rồi à? Giọng bà Hilda đầy lo lắng. Bà luôn dành cho những đứa trẻ một sự quan tâm rất thật lòng. Sakina đáp, vâng, không sao đâu.
Ban đầu tôi định ghé qua nhà Ali đưa Hakan về, nhưng thấy trễ quá nên tôi đã về nhà trước. Có lẽ Sakina không muốn làm phiền ai thêm. Cô biết nhà Ali cũng còn nhiều việc. Parisa đang mang thai. Bà Yuda cũng cần nghỉ ngơi. Nhưng trong những lúc khó khăn như hôm nay, sự giúp đỡ của bà Yuda lại giống như một bàn tay ấm áp kéo Sakina ra khỏi cảm giác đơn độc. Bữa trưa đang được chuẩn bị. Căn nhà nhỏ của Sakina, sau một buổi sáng nhiều lo lắng, dần có lại hơi ấm của gia đình. Sau đó, Sakina nhìn Zoya rồi nhẹ nhàng nhắc con. Con gái, đừng ăn đồ ăn nhanh mua ngoài siêu thị nữa. Chúng ta nên ăn những món lành mạnh. Đó không chỉ là lời dặn, mà là nỗi lo của người mẹ dành cho sức khỏe của con. Sakina biết trẻ con thường thích những món mua sẵn, những món nhanh gọn, có vị lạ và dễ ăn. Nhưng cô cũng hiểu, điều cần nhất vẫn là những bữa ăn tử tế, sạch sẽ. Bà Yuda nghe vậy cũng không kìm được lòng mình. Bà nói với Sakina, đừng để Zoya đến chỗ Karim nữa. Karim không chăm sóc các con. Rồi bà quay sang Zoya, giọng vừa thương vừa nghiêm. Cháu gái của bà, khi Karim đến thì đừng đi theo ông ấy nữa. Câu nói ấy khiến không khí trong nhà lặng đi. Bởi bà Yuda chính là mẹ ruột của Karim. Nhưng ngay cả bà, người đã sinh ra Karim, cũng không thể chấp nhận những gì con trai mình đang làm. Karim không quan tâm đến vợ con, không chăm sóc các con tử tế. Đến cả mẹ ruột của mình, Karim cũng chẳng mấy khi hỏi han hay để tâm. Vì vậy, khi thấy Zoya bệnh, khi thấy Sakina phải vất vả đưa con đi khám, bà Yuda càng đau lòng hơn. Không phải chỉ đau cho Sakina, mà còn đau vì chính con trai mình đã trở thành người khiến những đứa trẻ phải chịu thiệt thòi. Trong căn nhà nhỏ ấy, bà Yuda không đứng về phía Karim. Bà đứng về phía lẽ phải. Đứng về phía những đứa trẻ cần được chăm sóc. Và đứng về phía Sakina, người mẹ đang cố giữ lấy từng đứa con bằng tất cả sức lực còn lại. Sau đó, Sakina mời bà Yuda ở lại ăn trưa cùng mọi người. Bà Yuda liền đồng ý. Có lẽ bà cũng hiểu hôm nay Sakina đã quá mệt. Ở lại một bữa cơm, phụ giúp trông các cháu, phụ giúp dọn dẹp một chút, cũng là cách bà chia sẻ với Sakina những gánh nặng trong ngày. Hôm nay, Sakina sẽ làm món gà nướng cho mọi người ăn. Cô vừa chuẩn bị, vừa nói. Zoya thích ăn khoai tây lắm. Món khoai tây nghiền của tôi ngon lắm. Zoya ăn từ nhỏ đến lớn, đến giờ vẫn thích ăn. Giọng Sakina khi nói đến món ăn của con gái bỗng trở nên mềm hơn. Trong ký ức của một người mẹ, mỗi đứa con đều gắn với một món ăn quen thuộc. Zoya thích khoai tây nghiền. Có thể món ăn ấy không sang trọng, không cầu kỳ. Nhưng khi Zoya ở bên mẹ, cô bé được mẹ chăm sóc từng chút một. Giờ đây, khi con bệnh và trở về, Sakina lại muốn nấu đúng món con thích. Khi có bà Yuda ở đây, căn nhà của Sakina dường như ấm cúng hơn. Bà phụ trông Hakan, quan sát Zoya, thỉnh thoảng lại giúp Sakina một tay trong những việc nhỏ. Còn Sakina thì lo bữa trưa, đi lại giữa bếp. Có lẽ, khi ở nhà Sakina, bà Yuda cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn. Không có quá nhiều căng thẳng như ở nhà Ali. Không phải đứng giữa những mâu thuẫn của Ali và Parisa. Ở đây, bà được là chính mình. Một người bà giàu lòng thương, muốn chăm sóc trẻ nhỏ, muốn phụ giúp một người mẹ đang quá nhiều vất vả. Và Sakina cũng vậy. Khi có bà Yuda bên cạnh, cô không còn cảm thấy mình phải gánh mọi thứ một mình. Một lúc sau, bữa trưa được dọn ra. Bữa ăn gồm có cơm, gà nướng và một ít khoai tây dành riêng cho Zoya. Đó là một bữa ăn được chuẩn bị bằng tất cả sự chăm chút. Cô nhìn Zoya rồi hỏi, con rửa tay chưa? Zoya ngoan ngoãn trả lời, rồi ạ. Chỉ một câu đáp nhỏ thôi, nhưng cũng khiến căn nhà trở nên dịu lại. Sau một buổi sáng bệnh mệt, Zoya cuối cùng cũng ngồi vào mâm cơm của mẹ. Đối với trẻ con, đôi khi hạnh phúc chỉ đơn giản như vậy. Được ở trong căn nhà mà mình biết chắc rằng, dù ngoài kia có bao nhiêu chuyện xảy ra, mẹ vẫn luôn thương mình nhất. Sau khi ăn trưa xong, Sakina gom lại một ít phần thịt dư. Cô mang ra ngoài cho con chó quen thuộc trước nhà. Sakina nói với nhiếp ảnh gia, chó thích thịt sống hơn thịt nướng xiên. Con chó này không vào sân. Nó rất ngoan.
Câu nói ấy cho thấy một nét rất dịu dàng trong Sakina. Cô nhớ thói quen của nó, biết nó thích gì hơn. Giữa những ngày đầy căng thẳng vì Karim, vì nhà cửa, vì con cái, Sakina vẫn giữ được trong lòng một sự tử tế rất bình dị. Sau đó, Sakina quay lại tưới nước cho khu vườn của mình. Cô cầm vòi nước, chậm rãi đi qua từng luống cây. Những gốc ớt đang lớn tốt. Những cây hoa hướng dương vươn lên dưới nắng. Sakina nói với nhiếp ảnh gia, ớt đang lớn rất tốt. Hoa hướng dương thiếu nước thì sẽ bị cong xuống. Khu vườn ấy là một phần cuộc sống của Sakina. Một phần rất nhỏ, nhưng chứa đựng rất nhiều công sức. Cô chăm từng cây ớt, để ý từng bông hướng dương, biết cây nào cần nước, cây nào đang lớn khỏe, cây nào có dấu hiệu yếu đi. Bởi với Sakina, trồng cây không chỉ để có rau quả. Nó còn là cách cô giữ cho căn nhà này có sự sống. Giữa một cuộc đời đầy biến động, cây cối vẫn lớn lên từng ngày nếu được chăm sóc. Và có lẽ, Sakina cũng mong các con mình như những cây trong vườn ấy. Dù gặp nắng gắt, dù bị gió làm nghiêng, dù có lúc thiếu nước, chỉ cần được chăm đúng lúc, chúng vẫn có thể đứng dậy, vẫn có thể xanh trở lại. Trong lúc Sakina ra ngoài xem khu vườn, bên trong nhà, bà Hilda cũng không ngồi yên. Bà phụ Sakina rửa chén và dọn dẹp. Từng chiếc bát, chiếc đĩa sau bữa trưa được bà nhẹ nhàng làm sạch. Hai người phụ nữ, một già một trẻ, cùng lặng lẽ làm việc trong một nhịp rất quen thuộc. Người này nấu cơm, người kia rửa chén. Tất cả đã tạo nên một cảm giác vô cùng giản dị, nhưng lại rất ấm áp. Có lẽ, sức mạnh của Sakina không nằm ở những lời tuyên bố mạnh mẽ, mà nằm trong cách cô tiếp tục sống. Bà Hilda ở bên cạnh, lặng lẽ phụ giúp. Zoya được mẹ chăm sóc sau cơn bệnh. Hakan trở về vòng tay của mẹ. Và trong khoảnh khắc ấy, dù cuộc đời ngoài kia vẫn còn rất nhiều giông gió, căn nhà của Sakina vẫn có một điều rất quý. Đó là hơi ấm của tình thương. Một thứ không cần giàu sang mới có, không cần nhà lớn mới giữ được. Chỉ cần có những con người thật lòng quan tâm đến nhau, cùng nhau chia sẻ từng việc nhỏ, thì ngay cả một căn nhà đơn sơ giữa vùng đất đầy cát bụi cũng có thể trở thành nơi khiến người ta muốn quay về.